gửi tới toàn thể quý Phật tử trong buổi đại lễ ngày hôm nay, đó là khúc Hoa Đăng Bí Phật Di Đà do nhóm Phật tử Chùa Bé xin gửi tới toàn thể quý Phật tử. Và ca khúc Hoa Đăng Bí Phật Di Đà của ca sĩ Di Hương sẽ được hát vào lúc chúng ta thắp nến hoa đăng.